Hồ sơ dị thường của tổ chức bí mật. Hồ sơ vụ án số 1. Người đàn ông sấm sét. Khoảng 1 tuần trước, khi tôi đang tìm kiếm trong một số tài liệu có phần kỳ lạ do Đạo luật Tự do Thông tin Hoa Kỳ, hay viết tắt là FIA ban hành, thì tôi tìm thấy một liên kết tải xuống cho một thư mục nằm giữa một số hồ sơ vụ án khác nhau. Tôi đã có hứng thú và đã tải nó xuống. Chứa trong thư mục bí ẩn nhỏ nhắn của tôi là hàng trăm, thậm chí có thể là hơn 1.000 hồ sơ vụ án không được hiển thị trên trang FOIA thông thường. Tôi đã xem qua một vài thứ trong đó và đã tìm thấy kha khá thứ thú vị. Mọi tài liệu đều được viết một nhóm có chỉ định liên bang từ tổ chức 440, rằng mọi trường hợp đều có cách tiếp cận quyết liệt và khá nghiêm trọng đối với các thực thể huyền bí, và thực sự không có vần điệu hay bất kỳ lý do nào cho thứ tự của các hồ sơ. Tôi sẽ cố gắng hết sức mình để gõ lại những hồ sơ vụ án này lên đây và tìm thêm thông tin về nhóm và những người được đề cập trong tài liệu. Hãy chuẩn bị sẵn sàng những thông tin mà tôi không nghĩ là chúng ta lẽ ra được phép biết. Hồ sơ vụ án 001653. Ngày lập hồ sơ vụ án ngày 24 tháng 6 năm 1981. Địa điểm Birmingham, Oregon, Mỹ. Đối tượng Randy Smith. Thực thể người đàn ông sấm sét. Bản báo cáo sau đây được lấy từ một số tờ giấy nhàu nát được tìm thấy tại nơi ở của ông Smith. Thị trấn của chúng tôi có một truyền thuyết, một trong những câu chuyện dân gian địa phương. Đó là về người đàn ông sấm sét. Chuyện kể rằng người đàn ông sấm sét là một loại ma quỷ hay thứ gì đó tương tự. Những điều huyền bí ma quái, sao cũng được. Thị trấn nào cũng có thể có những thứ rùng rợn như vậy. Dù sao đi nữa, có nhiều người đã nhìn thấy người đàn ông sấm sét trong nhiều năm trong những cơn bão sét. Ai đó sẽ nhìn ra ngoài cửa sổ và bùm. Trong chớp nhoáng, khi tia sét đánh xuống, xuất hiện ở xa là một sinh vật, và đó chính là hắn. Hầu hết mọi người thường mô tả hắn ta là một nhân vật cao lớn với hình dáng con người, được tạo thành hoàn toàn từ dây thần kinh và cơ bắp. Tôi đoán rằng nó có ý nghĩa, sét là điện và các dây thần kinh thì xử lý các xung điện hoặc điều gì đó đại loại vậy. Tôi không chắc nữa. Tôi không phải là sinh viên y khoa hay gì cả. Đúng vậy, gã ấy là một sinh vật cao lớn và gân guốc, cánh tay dài hơn mức tự nhiên thường cho phép. Bàn tay nhìn giống như một bộ móng vuốt. Chắc chắn đây là một sinh vật điển hình trong những cơn ác mộng. Nhưng thứ đặc trưng mà mỗi câu chuyện về người đàn ông sấm sét đều có chính là đôi mắt. Hầu hết mọi người mô tả chúng giống như hai quả bóng điện nằm trong hốc mắt, thứ đã để lại ám ảnh tột cùng cho người nào xui xẻo nhìn thấy nó. Cho đến vài tuần trước, nó vẫn chỉ là một truyền thuyết đối với tôi. Tôi rời khỏi nhà bố mẹ và mua cho mình một ngôi nhà cũ ở rìa thị trấn. Không hoàn hảo, nhưng giá cả phù hợp nên tôi cũng không phàn nàn gì. Nó không có gì đặc biệt cả. Nhà 2 tầng, diện tích trung bình, khá nhiều chỗ cho một anh chàng sống một mình. Tuy nhiên, điểm thu hút thực sự đối với tôi là những cánh đồng. Nhà tôi có 3 mặt được bao quanh bởi những cánh đồng mênh mông và cuối cùng ở phía xa kia là khu rừng. Tôi thích cái khung cảnh miền quê thanh bình như thế này. Nó mang lại cho tôi một cảm giác rất khác so với khung cảnh thành thị hồi còn ở nhà bố mẹ. Quay lại với vấn đề chính, chuyện đáng sợ ấy đã bắt đầu xảy ra khoảng 2 tuần trước. Một buổi tối, tôi đang ngồi ở nhà xem TV, kênh thời tiết. Điều đáng nói là người đàn ông dẫn chương trình nói rằng nơi chúng tôi đang có nhiệt độ cao kỷ lục và đang bị hạn hán. Tuy nhiên, khi nhìn ra ngoài, tôi có thể thấy được có một cơn bão lớn ở xa. Lớn như thể sẽ làm đổ đồ đạc trên hiên nhà của bạn, cũng như khiến cho ngôi nhà kêu cọt kẹt không ngừng. Và nó chắc chắn là không nóng một chút nào cả. Nếu có điều gì mà tôi có thể bình luận về chuyện này thì có lẽ là do trời lạnh trái mùa. Chắc chắn đây là một chuyện kỳ lạ. Nhưng tôi đã bỏ qua nó vì cơn bão kỳ lạ ấy vẫn chưa đổ bộ vào thị trấn. Cuối cùng sự mệt mỏi đã tới, vậy là tôi đi lên lầu vào phòng ngủ của mình, chuẩn bị đánh một giấc. Nhưng khi đang đi ngang qua cửa sổ của tôi thì bùm, sấm chớp. Cửa sổ phòng tôi nhìn ra một trong những cánh đồng, và ngay rìa của cánh đồng, nơi nó giáp với bìa rừng, tôi nghĩ mình đã nhìn thấy hắn đang đứng. Ban đầu tôi nghĩ chắc đó là một người tiều phu nào đó. Mọi thứ diễn ra quá nhanh, nhưng khi tôi nhìn đi chỗ khác,
Trong bóng tối của căn phòng, tôi vẫn có thể thấy hai chấm sáng nhỏ, mờ nhạt trong tầm nhìn. Giống như bất kỳ người đàn ông lý trí nào, tôi nhún vai và lên giường đi ngủ. Không hề suy nghĩ gì thêm. Tôi thức dậy với nhiều tiếng sét hơn. Ban đầu bên ngoài trời vẫn còn rất tối, nên tôi đoán mình đã ngủ được khoảng 1 hoặc 2 tiếng. Nhưng khi tôi nhìn vào báo thức, đã là 8 giờ. Đang là buổi sáng. Điều đầu tiên tôi làm đó là bật kênh tin tức lên. Lúc này tôi cho rằng chúng tôi đang gặp một cơn bão khủng khiếp và tôi muốn xác nhận điều này. Tuy nhiên, tin tức vẫn bình thường. Vẫn là những câu chuyện về việc thời tiết nóng và nắng như thế nào. Cái quái gì thế này? Không thể nào. Tôi chộp lấy điện thoại và gọi cho bố mẹ mình. Hoặc ít nhất tôi đã cố gắng. Điện thoại của tôi đã hết pin, rầm, nhiều tia sét hơn. Cơn bão bên ngoài vẫn chưa có dấu hiệu ngớt đi. Tôi chắc chắn rằng nó phải có sức mạnh gần như một siêu bão. Cuối cùng sự dũng cảm nam tính của tôi đã chiến thắng và tôi quyết định cố gắng vượt qua cơn bão. Tôi vật lộn mở cửa, chống chọi với gió và mưa chỉ để bước được vài bước về phía hiên nhà. Rầm. Một tia sét khác lóe lên và hắn ta ở đó, gần hơn nhiều so với đêm qua nhưng vẫn ở giữa cánh đồng. Tôi có thể thấy cánh tay của hắn dài đến mức những ngón tay với móng vuốt thực sự đang chạy dọc trên mặt đất. Điều này thậm chí còn ấn tượng hơn vì người đàn ông sấm sét phải cao gần 7 feet, xấp xỉ 2,13 mét. Ít nhất đó là những gì tôi nhớ mình đã nghĩ vào thời điểm đó. Khó mà có thể đo lường chính xác một thứ gì đó khi nó vẫn còn cách khá xa bạn và bạn cũng chỉ nhìn thấy được nó trong khoảng 2 hoặc có thể là 3 giây. Điều đó đủ để dập tắt ý tưởng của tôi về việc rời đi. Tôi đã ẩn náu trong nhà suốt thời gian còn lại của ngày và đã ngủ gục trong phòng tắm với tất cả các cửa đều được khóa. Ngày hôm sau cũng gần giống vậy. Thực ra, cả tuần đều như vậy. Tôi thức dậy, thấy rằng cơn bão vẫn đang hoành hành, điện thoại thì vẫn cạn pin và phần còn lại của thế giới không hề biết đến nhà tù nhỏ bé của tôi. Thế rồi, điện bị ngắt. Tôi đã dành cả tuần này loay hoay quanh nhà chỉ để cố gắng sống sót trong khi thỉnh thoảng nghe thấy tiếng sét đánh. Mỗi lần tôi phải rời khỏi phòng tắm để lấy thức ăn hoặc kiểm tra thời tiết, tôi đều phải đi qua cả cái cửa sổ. Với mỗi lần sét đánh, tôi lại thấy đôi mắt đó tiến lại gần hơn. Và vào lần cuối cùng tôi đi kiểm tra, người đàn ông sấm sét đang ở ngay ngoài cửa sổ nhà tôi. Vài giờ trước, đã có điện trở lại, mặc dù đèn vẫn nhấp nháy liên tục. Tôi từ từ đi qua nhà mình và lấy bút và giấy. Nếu tôi phải chết ở đây, thì tôi muốn mọi người biết chính xác những gì đã xảy ra. Rằng gã đàn ông sấm sét không phải là huyền thoại hay truyền thuyết. Hắn ta có thật. Tôi chỉ có thể an ủi rằng tôi đã chặn hết các cửa sổ và không có tia sét nào có thể lọt vào đây. Cuối cùng tôi cũng sẽ chết, nhưng ít nhất thì sẽ không phải do con quái vật đó. Giờ thì giá mà mấy cái đèn chết tiệt kia ngừng nhấp nháy. Bố mẹ ơi, con. Lúc này, chữ viết trên tờ giấy rất vội vã và rời rạc. Tôi đang gõ lại một cách bình thường cho các bạn có thể dễ theo dõi. Hắn ta đang ở trong nhà. Tôi không biết bằng cách nào, nhưng hắn ta đang ở đây. Tôi có thể nhìn thấy đôi mắt, và hắn cũng có thể nhìn thấy tôi, ngày một gần hơn, gần hơn. Tôi cố gắng chạy đến một phòng khác, nhưng đã bị móng vuốt của hắn quẹt vào bên hông. Đau quá. Những ghi chú dừng lại ở đó. Hành động đã thực hiện. Hai đặc vụ đã lẻn vào nhóm điều tra. Họ đã tìm thấy và che giấu những ghi chú cuối cùng của ông Smith. Thi thể không bao giờ được tìm thấy, và đó đã được xem là một vụ mất tích. Phân tích. Người đàn ông sấm sét dường như là một thực thể quang phổ không dựa vào tia sét mà dựa vào sự xuất hiện và biến mất đột ngột của ánh sáng. Một tia sáng có thể làm được, mặc dù một tia sét có thể duy trì hình dạng vật lý cho thực thể này tốt hơn nhiều so với một ngọn đèn trần đơn giản. Người dân Birmingham rất có thể đã liên kết thực thể này với những tia sét do những ánh sáng lóe lên từ những cơn bão mà họ thường xuyên gặp phải. Về cái chết của ông Smith, ông rất có thể đã bị đâm hoặc bị mắc kẹt bởi móng vuốt của người đàn ông sấm sét và bị điện giật cho đến chết, bị bắt cóc đến bất kỳ nơi nào mà thực thể ấy sử dụng làm hang ổ. Cơn bão xuất hiện xung quanh nơi ở của ông Smith thực sự có thể đã xảy ra ở một cõi tồn tại khác. Việc bắt giữ thực thể này là cần thiết cho các lý thuyết và câu trả lời tiếp theo. Người đàn ông sấm sét, đối tượng 653, đã được phép bắt giữ và nghiên cứu theo đạo luật phòng thủ hiện tượng huyền bí.
Liên hệ bíp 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 để biết thêm thông tin. Theo nghĩa đen, điều duy nhất bị xóa khỏi tài liệu chính là cái tên này. Cập nhật vụ án, đối tượng 653 đã bị bắt và giam giữ tại chi nhánh Đông Bắc. Đối tượng bị giam giữ thông qua một hệ thống phức tạp gồm nam châm, điện trường và các vụ nổ ánh sáng nhẹ. Việc nghiên cứu và thử nghiệm liên tục đối với tượng 653 hiện sẽ bắt đầu theo các khoảng thời gian đều đặn với các bản cập nhật được gửi qua báo cáo PRB. Tôi không chắc PRB là viết tắt của từ gì. Hồ sơ vụ án đã đóng. Vâng, hồ sơ vụ án số 1. Một cách dữ dội để bắt đầu một loạt tài liệu. Nếu bạn hỏi tôi đã xem qua một số tài liệu khác. Có vẻ như họ có phỏng vấn mọi người, các vụ án chưa được giải quyết, một số báo cáo của cơ sở, những thứ đại loại vậy. Những thứ tôi biết, No Sleep sẽ đánh giá cao. Tôi muốn công khai tất cả thông tin này ngay bây giờ. Vị trí tải xuống ban đầu của tệp đã biến mất. Không có gì ngạc nhiên. Cá nhân tôi nghĩ rằng thư mục này không được phép công khai. Có thể ai đó đã làm hỏng hoặc không muốn họ bị bắt quả tang. Tôi sẽ tiếp tục đọc và chia sẻ để biết còn những điều gì thú vị khác không. Chắc chắn rồi. Câu chuyện này tới đây thôi. Giữ an toàn nhé các bạn của tôi. Peace out.